Anh em ơi, thanh lý luôn, thanh lý cho anh em mẫu máy Hàn ARC 250, một con máy cực kỳ khỏe cho anh em dùng gia đình và anh em làm thợ dân dụng nhỏ lẻ anh em nhé. Con này thì nó sẽ chuyên đốt V2 ly 5 cho anh em. Đấy, nó sẽ đốt cho anh em cả ngày luôn và sẽ được bảo hành cho anh em là 12 tháng và lỗi sẽ được đổi mới trong vòng 10 ngày. Đấy, thoải mái cho anh em luôn. Và bình thường thì em sẽ bán con này là giá 1.550.000, nhưng mà hôm nay em sẽ để cho anh em 10 suất với giá hủy diệt luôn, để cho anh em giá chỉ có 1 triệu thôi anh em nhá. Anh em nào nhanh tay sở hữu ngay một chiếc cho em, hãy gọi ngay trực tiếp vào số điện thoại 0363 843 888. Em sẽ để cho anh em mỗi người một suất, chỉ 10 suất duy nhất hôm nay thôi. Đấy, cảm ơn anh em rất là nhiều nha.